Xin chào các bạn, rất vui khi được gặp lại các bạn và một ngày mới thì mình xin chúc các bạn làm việc học tập thật nhiều niềm vui và tràn đầy năng lượng. Không phải trong mỗi chúng ta ai cũng sở hữu cho mình một cái mảnh đất vi mô về cái diện tích xây dựng, và hôm nay mình sẽ giới thiệu đến mọi người một cái gia chủ có một cái mảnh đất diện tích khá là khiêm tốn với cái chiều rộng là 5m, chiều dài là 12m. Đây là mẫu nhà ghép lửng nhỏ xinh mình sẽ giới thiệu đến các bạn. Nhà ghép lửng này được xây dựng trên diện tích khá khiêm tốn với chiều rộng là 5m, chiều dài là 12m, cái khoảng sân phía trước là 4m. Chính vì vậy mà gia chủ quyết định lựa chọn cái phương án là lên ghép lửng để nâng cái diện tích sàn sử dụng, cũng giống như là cái công năng. Nhà gác lửng này được thiết kế mặt tiền là giả mái Thái các bạn. Ở cái phần sảnh phía trước cộng 2,5m là mái Thái, từ cái phần mái Thái trở ra phía sau là một mái lợp tôn. Cái nền của cái nhà này được thực hiện là khá là cao các bạn, vì ở nông thôn cái nền cao để hạn chế ở những cái mùa nước lũ. Nhà gác lửng này được thiết kế cũng đầy đủ công năng các bạn. Cái phần cái sảnh trước là cộng 2,5m, phòng khách là 4m, một phòng ngủ, một khu bếp và một cái nhà vệ sinh ở phía sau. Còn về công năng ở trên tầng lửng là dùng để làm cái phòng thờ và một cái phòng ngủ ở phía bên trên. Cái vị trí mình đang đứng đây là cái phần sảnh trước là các bạn. Seno thì được đúc giả Seno. Mặt tiền thì được ốp gạch A80 vân giả đá marble màu trắng rất là đẹp các bạn, và được thực hiện bởi những cái khoan gạch đen. Cái vị trí mình đang đứng đây là cái phòng khách nè các bạn. Phòng khách thì được ốp gạch cao lên tới tầng lửng luôn nha các bạn. Từ cái phòng khách mà nhìn lên tới tầng lửng cảm thấy nó rất là cao ráo. Đây chính là một cái ưu điểm của nhà gác lửng, tạo nên cái sự thông thoáng lưu thông gió và ánh sáng rất là tốt. Cái gạch nền thì được thiết kế là cái gạch A80 vân giả đá marble màu xanh các bạn. Có thể nói đây chính là một cái mẫu gạch mà khi hoàn thiện xong nó rất là đẹp, cái hiệu ứng hoàn thiện của nó rất là cao. Cái vị trí mình đang tiến vô đây đó chính là cái phòng ngủ. Phòng ngủ này nó cũng vừa đủ cái diện tích, cái công năng sử dụng thôi các bạn. Cái chiều rộng là 2,5m và cái chiều dài là 4m. Bếp và nhà vệ sinh thì được đặt ở phía cuối nhà các bạn. Mà các bạn đang quan sát đó chính là cái vị trí của cái khu bếp và cái nhà vệ sinh. Việc lưu thông gió và ánh sáng của ngôi nhà này rất là tốt các bạn. Mình đứng ở cái vị trí nào cũng ngập tràn gió và ánh sáng tự nhiên, làm cho mình có một cái cảm giác rất là thoải mái. Gạch ốp thì được ốp gạch 30A60, có một cái viên gạch chỉ ở phía trên các bạn. Còn về cái tông màu sử dụng đó chính là cái màu trắng làm chủ đạo, còn cái màu nhấn đó chính là cái màu xanh da trời. Cái vị trí các bạn đang quan sát đó chính là cái tầng lửng phía trên các bạn. Do cái ngôi nhà gác lửng này nó cũng đang trong cái thời gian hoàn thiện, và mình tin chắc rằng trong một cái thời gian tới khi ngôi nhà gác lửng này nó hoàn thiện xong, nó sẽ rất là nổi bật ở cái khu vực này. Về cái tông màu sử dụng thì mình cũng cảm thấy rất là hài hòa các bạn. Gạch ốp thì là màu trắng, gạch nền đó thì 80 vân giả đá marble màu xanh. Tổng thể cái ngôi nhà này nó tạo nên một cái cảm giác về màu sắc rất là thú vị. Và sau đây xin mời các bạn cùng lắng nghe cái chia sẻ về giá nhân công của anh Tùng, là thầu xây dựng, nhận thầu xây dựng nhà gác lửng này nha các bạn. Anh ơi, còn về phần hoàn thiện biên cái nhà này là mình tính bình quân đó là nó khoảng bao nhiêu tiền một mét vuông nha anh? Khoảng 5 triệu ha. Dạ rồi, 5 triệu là hoàn thiện hết hả anh? Dạ. Anh ơi, anh cho em hỏi là nếu cái nhà này mình nhận tiền công không là bao nhiêu tiền một mét vuông nha anh? Nhà này là khoảng 1,4 triệu một mét. 1,4 triệu mà nhà viết gác lửng vậy đó ha. Dạ. Là mình hoàn thiện gồm có điện nước này đó đâu hết luôn hả anh? Dạ. Nước điện luôn. Là hoàn chỉnh luôn là 1,4 triệu. Dạ.
Theo như anh Tùng Minh chia sẻ thì cái giá nhân công của nhà cát lửng này đó là 1.400.000 một mét vuông. Còn về hoàn thiện một cái mẫu nhà cát lửng như thế này gồm có vật tư và nhân công thì nó dao động khoảng 5 triệu trở lên nha các bạn. Vì sao nó có sự dao động như vậy là nó tùy thuộc vào cái cách mà mình trang trí, ốp gạch nhiều hay ốp ít, sử dụng những cái vật liệu nó có cao cấp hay không, thì cái giá thành của cái nhà mình nó sẽ tăng lên. Các bạn đang quan sát đó chính là cái phần giả mái Thái phía trên mặt tiền của nhà cát lửng này. Có thể nói đây chính là một cái ngôi nhà cát lửng nhỏ xinh, đầy đủ công năng, rất là phù hợp cho những đôi có vợ chồng trẻ, với một cái chi phí là tương đối vừa phải, không phải xa tầm với của nhiều người. Cái phần gác lửng của nhà này thì được đúc giả nha các bạn, tự thực hiện bằng cách là gác xà gồ rồi lợp tôn, rồi sau đó đi một cái lớp dỉ sắt đổ bê tông rồi lót gạch để hoàn thiện. Đây người ta gọi đó chính là cái hình thức mà đúc gác giả này nha các bạn. Về cái giá nhân công của nhà cát lửng này là 1,4 triệu thì nó cũng khá là hợp lý các bạn, so với cái mặt bằng chung. Mặc dù cái nhà cát lửng này không quá nhiều những chi tiết trang trí cầu kỳ phức tạp, cũng giống như là về cái kiểu dáng của nó cũng rất là phổ biến. Tuy nhiên mình cảm thấy rất là thích ở cái nhà cát lửng này là do cái sự cao ráo của nó đến từ cái nhà cát lửng các bạn. Khi mình có dịp đến cái ngôi nhà này, cái việc lưu thông gió và ánh sáng rất là tốt, và mình cũng cảm thấy có cái cảm giác rất là thoải mái vì đứng trong một cái ngôi nhà rất là cao, lưu thông gió. Một cái ngôi nhà gác lửng nhỏ xinh như thế này với một cái chi phí xây dựng vừa phải, đó chính là cái mơ ước của rất là nhiều bà con mình ở nông thôn, nhất là đối với những các bà con mình mà sở hữu những cái lô đất mà có cái diện tích nó khá là khiêm tốn. Hy vọng thông qua cái video mà mình chia sẻ nhà gác lửng ở nông thôn với cái chiều rộng là 5m, chiều dài là 12m, gửi đến bà con cô chú bác và anh chị có thêm một cái mẫu nhà gác lửng nữa để mình lựa chọn và tham khảo trước khi xây dựng cho mình một ngôi nhà như mơ ước. Video của mình đến đây là xin kết thúc, và bây giờ xin nói lời chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video lần sau.